Vâng, chào các bạn nhé. Các bạn hãy xem chiếc công nông phục hôm nay chở đá này. Lại vẫn là những chiếc máy xúc và hành trình với. À, nó lổ ngược. Bảo sao nó định thở lên trên này được. Mà... nhưng mà nó bô ở dưới cơ mà sao nó giờ nó lại chạy ngược lên trên. À, nó lổ ngược lại. Thì vẫn đi được, lổ ngược vẫn đi được à? Lổ ngược vẫn đi được à? À, nó vả ngược lại. Nó văng lại cái nó ngược. À, biểu nó định bô lên trên này, vô lý. Thì chúng ta đã tiếp tục hành trình theo chiếc công nông chở đá các bạn nhé. Đấy. Các bạn vừa được xem đoạn bô nó đổ ngược. Mình không hiểu sao nó đổ ngược. Rẽ vào cái ngõ đây các bạn. Đấy. Rẽ này các bạn. Cái này mai đổ à? Cầu cỡ lớn rồi đấy, cái công nông này. Đây là máy xúc là đang múc đá các bạn. Đấy. Cốc. Đây, xem bộ như vậy là cấu trúc của chiếc công nông các bạn. Đây các bạn, đây là máy xúc Hitachi 30 làm việc rất tuyệt vời.
sôi thật là phanh. Mấy chuyến nữa, mấy chuyến nữa.